Kính thưa quý vị, về với Tây Bắc nói chung và Điện Biên nói riêng, Hoa Ban thực sự gần gũi và gắn bó với con người cả trong đời sống thường nhật lẫn đời sống tinh thần. Hoa ban trắng là loài hoa tượng trưng cho tình yêu chung thủy. Em đứng đó mỉm cười khi anh hỏi, như hoa ban chỉ nở lúc sang mùa. Và ngay sau đây xin mời quý vị cùng đến với tiết mục Lời hẹn hoa ban theo điều chinh phủ, đặt lời soạn giả Thủy Tiên với phần thể hiện của Đâm Lê và Trần Đình Dùng đến từ Hưng Yên. Thank you.